Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tang Thư Sinh Tử tập 6, Đời sống bên kia của tự. Có một điều rất lạ trong đời sống con người. Chúng ta biết chắc mình sẽ chết. Chúng ta biết chắc những người mình yêu thương rồi cũng sẽ chết. Nhưng phần lớn cuộc đời lại được sống như thế, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. Cho đến một ngày, khi cái chết thật sự gõ cửa, khi một người thân ra đi, khi một chiếc giường quen thuộc bỗng trống vắng, khi một giọng nói quen thuộc không còn vang lên nữa. Lúc ấy, tất cả những câu hỏi mà con người cố tình tránh né suốt nhiều năm đột nhiên hiện ra. Người ấy đang ở đâu? Có còn tồn tại hay không? Có biết mình đang nhớ thương họ hay không? Hay tất cả đã hoàn toàn chấm dứt? Đó là lý do từ hàng ngàn năm nay, gần như mọi nền văn minh đều cố gắng trả lời câu hỏi về đời sống sau cái chết. Nhưng điều đáng nói là càng có nhiều câu trả lời, con người dường như càng trở nên hoang mang hơn. Ngài mở đầu chương này bằng một nhận định rất thẳng thắn. Có rất nhiều quan niệm về đời sống sau khi chết, nhưng bên trong nó là cả một lịch sử dài của niềm tin, sự sợ hãi, tranh cãi và hiểu lầm. Bởi khi nói đến cái chết, con người thường không xuất phát từ sự hiểu biết, mà xuất phát từ nỗi sợ. Và khi nỗi sợ dẫn đường, rất nhiều quan niệm méo mó sẽ được sinh ra. Đó chính là điều mà Ngài bắt đầu tháo gỡ trong phần này. Nỗi sợ được xây dựng từ những niềm tin sai lầm. Hiện nay có rất nhiều quan niệm về đời sống sau khi chết. Một số dựa trên những niềm tin có từ thời Trung Cổ, như sự trừng phạt đời đời kiếp kiếp trong cảnh địa ngục chẳng hạn. Ngài không bắt đầu bằng việc mô tả thế giới bên kia. Ngài bắt đầu bằng việc chỉ ra một điều quan trọng hơn. Đó là rất nhiều điều con người tin về cái chết thực chất được xây dựng trên nỗi sợ hãi, không phải trên sự thật. Trong nhiều thế kỷ, vô số người đã sống trong sự ám ảnh rằng sau khi chết họ sẽ bị xét xử, bị kết tội, bị trừng phạt, bị đày đọa đời đời. Và điều đáng nói là những nỗi sợ ấy thường được gieo vào tâm trí từ khi con người còn rất nhỏ. Một đứa trẻ chưa hiểu gì về cuộc đời, nhưng đã được dạy phải số địa ngục. Một người bình thường chưa từng trải nghiệm điều gì sau cái chết, nhưng đã được dạy phải sợ sự trừng phạt vĩnh viễn. Khi một niềm tin được lặp lại đủ lâu, nó sẽ không còn được xem là một niềm tin nữa. Nó trở thành một sự thật mặc định, và từ đó, nỗi sợ bắt đầu cai trị cuộc sống. Ngài tiếp tục nói một điều khá mạnh. Những điều này đã được một số giáo sĩ thời đó lợi dụng triệt để vì quyền lợi riêng. Đây không phải là sự công kích một tôn giáo. Điều Ngài phê phán không phải đức tin. Điều Ngài phê phán là việc sử dụng đức tin để kiểm soát con người. Lịch sử nhân loại cho thấy một sự thật khá buồn. Rằng bất kỳ điều gì chạm được vào nỗi sợ sâu nhất của con người đều có thể trở thành công cụ quyền lực. Và không có nỗi sợ nào sâu hơn nỗi sợ cái chết. Khi một người tin rằng số phận vĩnh viễn của mình nằm trong tay người khác, người đó rất dễ bị dẫn dắt. Khi một người tin rằng chỉ cần phạm một sai lầm là sẽ bị trừng phạt mãi mãi, người đó rất dễ sống trong lo âu. Ngài cho rằng nhiều giáo lý vốn được xây dựng trên tình thương đã bị biến thành công cụ của sự sợ hãi. Và khi điều đó xảy ra, con người không còn tìm kiếm chân lý nữa. Họ chỉ tìm cách trốn chạy hình phạt. Nếu quan sát kỹ, chúng ta sẽ thấy đây không chỉ là câu chuyện của vài thế kỷ trước. Nó vẫn tồn tại cho đến ngày nay. Chỉ khác hình thức mà thôi. Con người hiện đại có thể không còn sợ những hình ảnh địa ngục như thời Trung Cổ, nhưng họ vẫn bị điều khiển bởi rất nhiều nỗi sợ khác. Sợ thất bại, sợ bị bỏ rơi, sợ bệnh tật, sợ già nữa, sợ mất mát và sâu xa nhất vẫn là sợ biến mất khỏi cuộc đời này. Nỗi sợ ấy âm thầm hiện diện phía sau rất nhiều quyết định. Phía sau sự tham lam, phía sau sự bám víu. Phía sau những cuộc tranh giành không hồi kết. Bởi khi tin rằng mình chỉ có một lần tồn tại, con người rất dễ trở nên hoảng loạn trước sự vô thường. Đây cũng là điểm mà Phật Pháp tiếp cận hoàn toàn khác. Phật Pháp không sử dụng nỗi sợ để dẫn dắt con người.
Đức Phật không dạy con người phải sợ hãi cái chết. Ngài dạy con người hiểu cái chết. Bởi khi có hiểu biết, nỗi sợ tự nhiên giảm bớt. Một đứa trẻ sợ bóng tối vì không biết bên trong bóng tối có gì. Khi bật đèn lên, nỗi sợ biến mất, không phải vì bóng tối bị đánh bại, mà vì vô minh đã được thay thế bằng sự thấy biết. Đó cũng là điều đang diễn ra trong chương này. Ngài không cố gắng tạo thêm một niềm tin mới. Ngài đang cố gắng tháo bỏ những niềm tin sai lầm cũ. Nếu vũ trụ được vận hành bằng những định luật công bằng, thì cái chết cũng phải nằm trong những định luật ấy. Nếu thiên nhiên vận hành bằng nguyên nhân và kết quả, thì thế giới bên kia cũng không thể là một nơi hoàn toàn tùy tiện. Nếu sự sống được xây dựng trên trật tự, thì cái chết cũng phải có trật tự của nó. Nói cách khác, Ngài đang đặt ra một câu hỏi rất đơn giản. Tại sao con người lại chấp nhận rằng thế giới vật chất vận hành bằng quy luật, nhưng lại cho rằng thế giới sau khi chết vận hành bằng sự thật thường và cảm tính? Liệu điều đó có thật sự hợp lý hay không? Dưới ánh sáng của Phật Pháp, đây là một điểm rất đáng suy ngẫm. Bởi Phật Pháp không nhìn đời sống qua lăng kính thường và Phật, mà nhìn qua lăng kính nhân và quả. Không có một vị thần nổi giận để trừng phạt, cũng không có một vị thần thiên vị để ban thưởng. Chỉ có những nguyên nhân tạo ra kết quả tương ứng. Giống như gieo hạt xoài thì mọc cây xoài, gieo hạt chanh thì mọc cây chanh. Đó không phải là sự trừng phạt, cũng không phải phần thưởng, đó chỉ là quy luật. Khi hiểu được điều này, cách nhìn về cái chết bắt đầu thay đổi. Con người không còn nhìn sinh tử bằng sự kinh hoàng, mà bắt đầu nhìn nó bằng sự tìm hiểu. Không còn hỏi, tôi sẽ bị trừng phạt thế nào, mà bắt đầu hỏi, thực sự điều gì đang diễn ra? Và chính từ câu hỏi ấy, hành trình khám phá đời sống bên kia của từ mới thực sự bắt đầu. Phần tiếp theo nên là sự bất toàn của giác quan vật chất. Đây là đoạn rất hay vì Ngài bắt đầu chuyển từ phê phán niềm tin mù quáng sang lập luận logic. Không thấy không có nghĩa là không tồn tại. Đây chính là nền móng để Ngài dẫn người đọc tới kết luận người quá cố chưa từng đi xa tà. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.